Hôm đó là một ngày rất dài, phòng khám thú y gần như đã đóng cửa, mùi thuốc sát trùng còn vương trong không khí, đèn hành lang chỉ để lại vài bóng mờ đủ sáng để dọn dẹp. Ai cũng nghĩ đến bữa cơm tối, đến việc về nhà sớm hơn một chút thì có người gõ cửa, không gấp gáp nhưng ngập ngừng. Một người đàn ông đứng đó, tay ôm một chiếc thùng các tông cũ, thùng bị thấm nước, một góc rách ra, bên trong một con chó nhỏ nằm co quắp, lông nó bết lại vì máu và bùn, một chân sau gãy, được quấn vội bằng mảnh vải cũ. Người đàn ông nói rất nhanh, như sợ nếu nói chậm thì sẽ không ai nghe. Tôi thấy nó bị xe tông, không biết của ai, tôi chỉ đưa tới được vậy thôi. Rồi ông ta rời đi, không để lại tên, không để lại số điện thoại, không hứa sẽ quay lại. Con chó được đặt lên bàn khám, nó không rên, chỉ thở rất yếu, đôi mắt mở hé, mờ đục vì đau và sợ. Bác sĩ nhìn qua là biết ngay, ca này nặng, phẫu thuật phức tạp, chi phí cao, tỷ lệ sống không chắc. Y tá đứng cạnh, tay cầm hồ sơ trống trơn, không có người thân ký tên, không có ai hỏi hết bao nhiêu tiền, chỉ có một sinh mạng đang chờ được quyết định. Bác sĩ im lặng rất lâu, ông đã gặp những ca như thế này nhiều lần và ông cũng biết, mỗi lần làm là mỗi lần tự chấp nhận lỗ, không chỉ tiền bạc mà cả thời gian, công sức và đôi khi là cảm giác bất lực nếu thất bại. Ông thở ra một hơi nhẹ, gần như không nghe thấy. Chuẩn bị phòng mổ, không ai hỏi lại, không ai phản đối. Cả phòng bắt đầu chuyển động như một thói quen đã được lặp lại quá nhiều lần. Ca mổ kéo dài hàng giờ, có lúc tim con chó chậm hẳn, màn hình nhịp tim kéo dài những khoảng trống đáng sợ. Y tá nhìn bác sĩ, ông gật đầu, tiếp tục. Không ai nói gì về tiền, không ai nhắc đến rủi ro, chỉ có một suy nghĩ duy nhất, nếu còn thở thì chưa được bỏ. Gần nửa đêm, ca mổ kết thúc, con chó được đặt vào lồng sưởi, thở yếu nhưng đều. Bác sĩ rửa tay rất lâu, nước chảy mãi mà mùi máu vẫn còn. Sáng hôm sau, rồi ngày hôm sau nữa, không ai đến nhận, không có cuộc gọi nào hỏi thăm. Con chó nằm đó, được chăm sóc như những bệnh nhân khác, đổi băng, cho ăn từng chút, kiểm tra từng phản xạ nhỏ, có lúc tưởng ổn hơn, có lúc lại yếu đi. Mỗi ngày, bác sĩ đều ghé qua, không lâu, chỉ vài phút. Ông nói chuyện với nó như nói với một người quen cũ. Hôm nay khá hơn rồi đó, ráng thêm chút nữa. Cho đến một buổi sáng, khi ông mở cửa lồng, con chó ngẩng đầu, chậm rãi, khó nhọc, nó nhìn ông, rồi bằng chút sức còn lại, liếm nhẹ lên tay ông. Không phải cái liếm vui mừng, không vồ vập, chỉ là một cái chạm rất khẽ, như xác nhận, tôi biết ông ở đây. Bác sĩ đứng yên, ông không cười, không nói gì, chỉ rút tay lại, quay đi, giả vờ sắp xếp lại dụng cụ trên bàn. Sau này có người hỏi, ca đó tốn kém lắm không? Có ai trả không? Ông đáp rất ngắn, nó sống. Con chó không có chủ cũ quay lại, nhưng nó không còn nằm trong thùng giấy nữa. Nó có một góc nhỏ trong phòng khám, một tấm đệm cũ, một cái bát ăn. Và mỗi chiều, khi phòng khám sắp đóng cửa, nó nằm đó, chờ, không chờ ai cả, chỉ là quen với việc có một nơi để chờ.